Giới thiệu với anh chị nhé, một em bộ chuyển đổi âm thanh này K03 từ TV ra âm ly. Em này khi anh chị mua ấy thì được tặng bao gồm này một cái bộ K03 này, tiếp theo là một cái dây quang này, đi kèm với đó là một cái dây nguồn. Đây là một cái dây nguồn này, ba cái. Đây là cái này mà anh chị nào mà dùng TV với bản quốc tế của Xiaomi ấy, thì là như này là ok. Còn riêng anh chị nào mà mua TV nội địa của Xiaomi ấy, thì mua thêm cho em một cái giáp hoa sen này nha. Cái này là đầu vào để với TV này, thì anh chị cắm nguồn cho em. Cái giáp còn lại này, USB này, cắm vào TV cho em. Anh chị nào dùng TV Xiaomi quốc tế thì một đầu quang này cắm đây cho em này, đầu còn lại thì cắm vào trong TV nhá. Tương tự anh chị nào dùng TV nội địa của Xiaomi ấy, thì một đầu giáp hoa sen này cắm cho em vào đây, Quasio này. Đầu còn lại của cái giáp Quasio này thì anh chị cắm cho em vào trong TV nhá. Trên TV nó là ở chỗ mà cái giáp màu đen đen đấy, nó ghi là SPDIF nha. Em này là phiên bản nội địa của Xiaomi nha anh chị. Thì anh chị cắm cho em này, một đầu giáp tròn này, cấp nguồn. Đầu còn lại USB này, cắm cho em USB. Đầu giữa này, cổng Quasio là input, một đầu giáp hoa sen cắm đây. Đầu còn lại cắm cho em vào cái chỗ mà cái lỗ đen đen nhé, màu đen đen này. Nó ghi là SPDIF này, cắm cho em. Đầu ra này thì cắm với âm ly nhá, một là LR 2 chân, hai là cắm với cả cái cổng jack 3.5. Đến đây nhá thì anh chị chọn cho em này vào cái hình hoa thị này. Ok ạ. Tiếp theo mình di chuyển cho em vào hình cái loa nhá. Start setting này. Ok ạ. Chọn cho em cái dòng mà speaker này. Cái này là hiển thị đây, cái này là loa TV này. Cái hàng thứ ba này là cái SPDF, là cổng của cái âm thanh ấy chị nhá. Chị chọn cho em. Khi nào mà mình mở loa của cái âm ly ấy, thì chọn cho em vào SPDF. Khi nào mà mình muốn chuyển về loa TV ấy, thì chọn lại cho em vào cái TV speaker này. Sau khi làm xong thì anh chị ấn cho em mình ngôi nhà này về màn chính, và bây giờ mình test loa thôi ạ.